bình thường là như vậy, nhưng mà trong trường hợp khác nó lại chế ra các cái ketonin nó lại chế ra từ tim, từ phổi chẳng hạn. Đấy là cái mà nó là không bình thường, lưu ý cái đó. Một số những cái hormone mà được không phải u nguồn gốc của nó tiết ra, cho nên là cẩn thận trong quá trình mà mình. Après, il y a des tumeurs qui sécrètent plusieurs hormones. Một cái u nhưng mà chế ra rất là nhiều hormone khác nhau mà bản chất là phải là của nó, nên chế ra lúc tu ben cả. Thế nên lưu ý cái việc đó. On peut continuer. Une tumeur qui est CDX2, une tumeur bien différenciée, CDX2, c'est plutôt l'intestin moyen. Une tumeur bien différenciée, TTF1+, on l'a dit, thyroïde bon. Une tumeur bien différenciée, PAX8, cela on les utilise plutôt le pancréas. Et après, je dirai après. Các cái hormone chi tiết mà khi mà nó có di căn ở đây, đấy, với các hormone này các bạn ví dụ chuyển hóa, rất chuyển hóa thì CD2 dương tính, vân vân. Đây cũng thế, rất chuyển hóa thì CD1 thì dương tính, thyroid hoặc là ở phổi. Cái này vào đây nói rồi. Tương tự như vậy, thấy là một cái u mà rất chuyển hóa khi nó do di căn thì nó cũng cho cái hormone, nó cái tiết hormone, và đây cũng là các cái kháng thể chúng ta tương xứng để phát hiện. Par contre, pour les tumeurs peu différenciées, les poumons sont presque toujours, les carcinomes à petites cellules sont presque toujours TTF1+. Donc un carcinome à petites cellules qui est TTF1-, on se dit c'est peut-être pas le poumon. Par contre, le commentaire qu'on peut faire, c'est que dans les carcinomes endocrines peu différenciés en dehors du poumon, n'importe où, on peut avoir un TTF1+, on peut avoir un CDX2+, c'est ce qu'on appelle l'infidélité dans l'expression des marqueurs neuroendocrines. Lưu ý là cái u mà thực hiện được tiết tế bào nhỏ kém biệt hóa, mà khi mà nó gặp tế bào nhỏ thì đến 85-96% là tế bào nhỏ là gặp ở phổi, và cái này thì là cái một dương tính, mặc dù nó là thực hiện được tiết thì dương tính, nên nó cũng thể gặp được cái tế bào nhỏ này ngoài phổi và cũng dương tính như thường. Như thế để thấy là thường khi mà đã là cái tế bào một mà chi tiết của phổi mà tế bào nhỏ là thần kinh nội tiết ở đấy rồi, có thể gặp ở ngoài phổi, ví dụ gặp ở phổi cung rồi thì bàng quang rồi dạ dày vân vân, có thể gặp ở cả. Thế nên là phức tạp như thế, đúng không? C'est pour ça que le TTF1, parfois, quand on ne sait pas bien classer une tumeur, parce que parfois c'est difficile, on peut l'utiliser. Si le TTF1 est plus, on va dire, c'est probablement une tumeur peu différenciée, plutôt que bien différenciée. Thế để thấy là đôi khi cái TTF1 âm tính, đôi khi dương tính, nhưng khi đã dương tính thì chắc chắn cái này là của tế bào nhỏ. Đã dương tính tế bào nhỏ, còn có đôi khi nó âm tính, nhưng mà khi đã dương tính thì chắc chắn là tế bào nhỏ. Il y a un autre truc, alors ça faut le savoir, et ça c'est très utile. Dans les tumeurs neuroendocrines cutanées, c'est toujours des peu différenciés. Il n'y a pas la version bien différenciée. C'est les carcinomes à cellules de Merkel. Et ces carcinomes neuroendocrines cutanés à cellules de Merkel sont toujours, presque toujours, CK20+ en date cytoplasmique. C'est un bon critère diagnostique. Một lưu ý nữa là cái carcinome mà tế bào thần kinh nội tiết của da, hay gọi là carcinome thần kinh nội tiết của tế bào Merkel đấy, ở da đấy, thì CD20 nó lại dương tính dạng đốt, tức là những các cái chấm nhỏ nhỏ trong tổn thương, thì cái lượng khá tốt. Alors, on a fait le diagnostic de tumeurs endocrines. Maintenant, comment est-ce qu'on peut prédire le pronostic de ces tumeurs? C'est-à-dire essayer de dire en avance quel est le potentiel métastatique et l'évolutivité rapide ou pas rapide de la tumeur. Et ça a un intérêt. C'est pour guider les cliniciens, savoir ce qu'ils doivent faire. Surveiller, opérer, mettre des chimiothérapies très lourdes, etc. Vấn đề là tiên lượng của cái thần kinh nội tiết ấy. Một là chúng ta phải biết được, định lượng được cái hướng là cái này nó có theo di căn hay không, có hay không có di căn. Thứ hai là tiến triển của cái u này như thế nào, tiến triển nhanh hay chậm, hay là có xâm lấn hay là các thứ vân vân. Tất cả những cái đấy chúng ta phải biết được.
nữa để cuối cùng là sàng quyết định mổ cắt hay là hóa trị hoặc là xạ trị với cái liều thích hợp. Đấy là quyết định của mà họ đưa của chúng ta đấy. Okay. Alors, prédire le pronostic d'une tumeur endocrine, c'est facile pour les carcinomes de rhodophyllose graves, les carcinomes à petites cellules. C'est toujours des tumeurs très agressives, elles sont presque toujours métastatiques d'emblée. Là, il n'y a pas de problème. Về vấn đề di căn thì chúng ta biết rồi, di căn có hai cách, một là di căn ở các tạng xung quanh, hai là di căn hạch. Thì đấy là chắc chắn thì có hai cái đấy thì chắc chắn là các môn rồi. Một đặc điểm nữa là khi mà đã là tế bào nhỏ thì chắc chắn là cái tiêu chuẩn và kém biệt hóa thì là ác tính và cho di căn ngay lập tức. Đấy, khi tức là tại thời điểm phát hiện đã có di căn rồi. Đấy nhưng mà là như vậy thì chúng ta biết thì khi đã là tế bào nhỏ rất ác tính và tại thời điểm phát hiện đã có di căn rồi để chúng ta biết cái thái độ để báo cho lâm sàng nó biết để nó có xử lý thế nào đó. Par contre, pour les tumeurs bien différenciées, on a un seul critère formel de malignité, c'est la métastase viscérale ganglionnaire. Đối với lại cái tình tiểu tiết mà rất biệt hóa thì một là nguyên u của nó như thế, hai là có di căn thì không đơn giản, không khó khăn. Voilà. Donc, après, on n'est pas assez doué, on ne sait pas bien prédire la malignité en dehors de ces deux critères. Cái ác tính thì rất là hai cái tiêu chuẩn chúng ta biết rồi. Donc, les facteurs histopronostiques, on a quand même des éléments, hein, on appelle les facteurs histopronostiques. D'abord, la différenciation. Quand une tumeur est bien différenciée, elle évolue doucement. Cái yếu tố mà tiên lượng thông qua cái vô bệnh học và đấy thông qua bệnh học các yếu tố thứ nhất vô biến hóa, ok, ta biết rồi. Thứ hai là kích thước. Après, il y a la taille, l'invasion, les embolies, l'atteinte des nerfs, la nécrose tumorale, l'activité proliférante qu'on peut évaluer par les mitoses et par le Ki-67 l'ivoine. Yếu tố tiên lượng về mô bệnh học nó cũng không khác gì lắm, khác. Thứ nhất là kích thước, thứ hai là độ xâm nhập, thứ ba là độ xâm nhập mạnh, thứ tư là xâm nhập thần kinh chúng ta biết rồi, thứ năm là hoại tử có thể là hoại